Sau biến cố tháng 4 năm 1975, hàng triệu người Việt đã rời bỏ quê hương, mái nhà, mồ mả tổ tiên, để liều mình vượt biển tìm tự do. Họ được gọi là thuyền nhân, những người dấn thân vào đại dương trên những chiếc thuyền mong manh, mang theo hy vọng sống còn, giữa hiểm họa cướp biển, bão tố và đói khát. Họ ra đi, mang theo không chỉ nỗi đau và sự liều lĩnh, mà cả một phần văn hóa Việt Nam bị đứt gãy. Trên biển cả không có bản đồ, nhưng chính máu và nước mắt đã vẽ nên hành trình của họ. Trong đêm đen lịch sử, những chiếc thuyền như que diêm vẫn lênh đênh trong sóng dữ. Nhiều chiếc không bao giờ cập bến. Từ máu, nước mắt và khát vọng tự do, một trong những cuộc di dân bi tráng nhất thế kỷ 20 đã khắc ghi dấu ấn người Việt lên bản đồ thế giới. Hành trình ấy giờ đây được tưởng niệm qua bia đá, tượng đồng trên khắp năm châu. Từ Bắc Mỹ đến Úc, từ châu Âu lạnh giá đến những hải đảo hoang vu, các tượng đài và tấm bia lặng lẽ kể lại câu chuyện của một dân tộc đã ra đi. Và một phần lịch sử chưa từng được ghi nhận chính thức tại quê nhà. Tính đến nay, thế giới có ít nhất 36 tượng đài và bia tưởng niệm thuyền nhân Việt Nam được dựng tại nhiều quốc gia, từ Bắc Mỹ, Úc, châu Âu đến châu Á. Những công trình này là kết tinh từ tâm huyết của cộng đồng người Việt hải ngoại, nhằm tưởng niệm hàng trăm ngàn thuyền nhân đã bỏ mình trên biển. Đó cũng là lời tri ân dành cho các quốc gia đã cưu mang người tị nạn Việt Nam, như một minh chứng sống động về hành trình vượt thoát và tinh thần bất khuất của người Việt. Sau đây là danh sách sơ lược 36 địa điểm chính. Nếu có thiếu sót hay nhầm lẫn, kính mong quý vị góp ý bổ sung trong phần bình luận. Phần 1. Hoa Kỳ. Đất mở của tự do và những tượng đài vượt biển. Tượng đài thuyền nhân số 1. Westminster, miền Nam California. Thủ đô của người tị nạn. Đài tưởng niệm thuyền nhân Việt Nam được khánh thành ngày 25 tháng 4 năm 2009 tại nghĩa trang Big Family Memorial Park, khu vực Little Sài Gòn, nơi tập trung đông đảo người Việt nhất Hoa Kỳ. Hội đồng thành phố Westminster đã ra nghị quyết 4228, công nhận tượng đài là biểu tượng tự do của cộng đồng người Việt và để tưởng nhớ những người đã bỏ mình trên biển. Tác phẩm gồm 4 bức tượng đồng đặt trên bệ đá hình chiếc bè nổi giữa hồ nước. 4 người trong một gia đình trên chiếc thuyền mong manh, tái hiện sinh động một hành trình sinh tử. Người vợ quỳ gối ôm con, ánh mắt tuyệt vọng, người chồng đỡ lưng mẹ già đang kiệt sức. Cả gia đình như đang vật lộn giữa trời nước mênh mông. Bao quanh là 54 phiến đá tượng trưng cho 54 chiếc thuyền đã tan biến trong lòng biển, trên đó khắc tên hơn 6.000 thuyền nhân đã thiệt mạng. Tượng đài thuyền nhân số 2. Santa Ana, Garden Grove, miền Nam California. Viện Bảo tàng Di sản Người Việt tọa lạc tại 13962 Seaboard Circle, Garden Grove. Viện Bảo tàng Di sản Người Việt đã dựng tượng đài con thuyền hy vọng, khánh thành ngày 6 tháng 5 năm 2023. Đây là nơi lưu giữ ký ức về lòng can đảm và sự hy sinh của thuyền nhân Việt Nam. Tại đây còn có bức tượng tưởng niệm ghi danh những người đã thiệt mạng trên hành trình vượt biển, để gia đình và cộng đồng tưởng nhớ và tôn vinh những người thân yêu đã mất. Tượng đài thuyền nhân số 3. Santa Ana, miền Nam California. Chùa Bảo Quang. Trong khuôn viên chùa Bảo Quang, tượng đài thuyền nhân được dựng như một biểu tượng linh thiêng, khắc họa hình ảnh người vượt biển tìm tự do sau năm 1975. Đây là nơi cộng đồng lui tới dâng hương, tưởng nhớ những linh hồn đã nằm lại giữa đại dương. Tượng đài thuyền nhân số 4. San Jose, miền Bắc California. Viện Bảo tàng Việt Nam. Viện Bảo tàng Việt Nam, Việt Museum, tại Cali Bắc, do cựu đại tá Vũ Văn Lộc sáng lập và khánh thành ngày 25 tháng 8 năm 2007. Ông đã dành hơn 30 năm để thu thập hiện vật và xây dựng không gian lưu giữ ký ức này. Ngoài các hiện vật chiến tranh và di cư, bên ngoài còn trưng bày bản sao của những chiếc thuyền nhỏ mà người tị nạn đã sử dụng để vượt biển, cùng với các tượng đài tưởng niệm người lính Việt Nam Cộng Hòa đã hy sinh trong chiến tranh. Tượng đài thuyền nhân số 5. San Jose, miền Bắc California. Bia Hải Nhuận. Ngày 23 tháng 8 năm 2015, cộng đồng người Việt dựng bia tưởng niệm thuyền nhân xóm chài Hải Nhuận tại nghĩa trang San Jose để tưởng nhớ những người con làng chài Thừa Thiên đã thiệt mạng trên đường vượt biển. Bia đá đen, khắc chữ trắng, khắc hình 2 cánh buồm biểu tượng của những chiếc ghe thuyền của dân chài Hải Nhuận, tên người mất và cờ vàng 3 sọc đỏ. Tượng đài thuyền nhân số 6. San Jose, miền Bắc California. Đền Thánh Tử Đạo. Tượng đài khánh thành ngày 27 tháng 4 năm 2024, tái hiện câu chuyện thật của một gia đình vượt biển, người vợ bị hải tặc hãm hại,
chỉ còn chồng, mẹ già và đứa con sống sót. Bức tượng là lời nhắc nhở khắc khoải về cái giá của tự do. Thị trưởng San Jose đã phát biểu, rất nhiều quý vị nơi đây đã chấp nhận cuộc hành trình thật nguy hiểm để thoát khỏi Cộng sản Việt Nam. Giờ đây, bức tượng này sẽ đứng mãi ở đây như một lời nhắc nhở đau thương nhất về tất cả những gì mà quý vị đã hy sinh và trả giá cho hành trình tìm tự do. Tượng đài thuyền nhân số 7, Houston, Texas, trái tim của miền Nam Hoa Kỳ. Vùng phụ cận Houston, tiểu bang Texas, tại thành phố Conroe, có một làng cư dân Phật tử mang tên làng Ai-di-đà, nằm trên một ngọn đồi rộng hơn 40 hecta, hẻo lánh, hoang vu. Ở đây có 100 ngôi nhà nhỏ di động, được đặt trong từng khuôn viên một, khang trang, gọn gàng. Cư dân ở đây có người theo tín ngưỡng Phật giáo, cũng có người theo tín ngưỡng Công giáo. Một kiến trúc rất đẹp của làng là tượng đài Tổ quốc ghi ơn, được xây bằng đá granite đen nổi bật 4 chữ Tổ quốc ghi ơn màu trắng. Ngay phía sau đài được dựng 26 lá cờ của 26 đơn vị quân đội của Việt Nam Cộng Hòa. Lễ đặt viên đá đầu tiên để xây dựng tượng đài vào ngày 2 tháng 2 năm 2014. Bên phải tượng đài được xây một ngôi đền nhỏ tưởng niệm chiến sĩ vị quốc vong thân. Bên trái là tượng đài thuyền nhân và tượng đài Đức Quan Thế Âm Bồ Tát cùng tượng đài Đức Mẹ La Vang Việt Nam. Phía sau là tượng đài Đức Địa Tạng Vương Bồ Tát. Tượng đài thuyền nhân là 2 con thuyền bằng gỗ với những hình tượng thuyền nhân bên trên. Đây là những con thuyền mà thuyền nhân Việt Nam đã dùng để vượt biển đào thoát khỏi chế độ Cộng sản. Sự nguy hiểm, đau xót trên con đường vượt biên của người Việt Nam không thể kể xiết. Sau này, có nhiều câu chuyện kể về chuyến vượt biển của những con người đứng trước 9 phần chết 1 phần sống. Trong cái chết họ chỉ biết cầu nguyện Đức Quan Thế Âm Bồ Tát hoặc Đức Mẹ Maria, rồi thì có những sự hiển linh và họ đã được cứu sống. Cho nên thầy Thích Thông Lai đã cho xây dựng tượng đài Đức Quan Thế Âm Bồ Tát và Đức Mẹ La Vang Việt Nam ở hai bên tượng đài thuyền nhân, để cư dân trong làng của cả hai tôn giáo này có thể đến cầu nguyện bất cứ lúc nào. Tượng đài thuyền nhân số 8, Port Arthur, Texas. Gần biển, gần ký ức. Thành phố cảng này là điểm đến sớm của nhiều thuyền nhân. Nơi đây là địa danh có giá trị lịch sử đối với người Việt hải ngoại vì tại đây, giáo xứ Việt Nam đầu tiên được thành lập tại Hoa Kỳ vào năm 1977 và làng người Việt đầu tiên được hình thành tại Mỹ vào năm 1975. Trong khuôn viên nhà thờ Công giáo Nữ Vương Hòa Bình, cộng đồng người Việt đã xây dựng khu vườn tưởng niệm Hòa Bình. Nơi đây là không gian yên tĩnh để tưởng nhớ những thuyền nhân đã bỏ mình trên biển cả. Tượng đài thuyền nhân số 9, Denver, Colorado. Tấm bia giữa núi tuyết. Tại khu thương mại Lido Sài Gòn, bia tưởng niệm nhỏ nhưng là điểm đến linh thiêng mỗi dịp tháng Tư đen. Mỗi dòng chữ khắc là một nén nhang tưởng niệm. Một nơi để khóc, để nhớ và để dạy con cháu về giá trị tự do. Vào tháng 4 năm 2025, tiểu bang Colorado đã chính thức công nhận ngày 30 tháng 4 là ngày tưởng niệm và kiên cường của người Việt Nam. Tượng đài thuyền nhân số 10, thủ đô Washington. Đài tưởng niệm nạn nhân Cộng sản. Đài tưởng niệm nạn nhân Cộng sản, Victims of Communism Memorial, tọa lạc tại Washington, D.C., là một công trình nhằm tưởng niệm hơn 100 triệu người đã chết dưới các chế độ cộng sản trên thế giới. Được khánh thành vào ngày 12 tháng 6 năm 2007, đài tưởng niệm này chỉ cách nhà ga 2 dãy nhà và có thể nhìn thấy từ điện Capitol. Là nơi mà cộng đồng người Việt nơi đây thường tổ chức các buổi lễ tưởng niệm vào dịp tháng Tư đen hàng năm. Các sự kiện này nhằm tưởng nhớ những người đã hy sinh trong cuộc chiến Việt Nam và trên hành trình vượt biển tìm tự do. Phần 2. Canada. Lời tri ân giữa tuyết trắng. Canada, với chính sách nhân đạo và vòng tay rộng mở, là nơi đón nhận hàng chục ngàn thuyền nhân Việt Nam sau năm 1975. Trong giá lạnh Bắc băng dương, cộng đồng người Việt đã lặng lẽ dựng nên những nơi tưởng niệm như những nén hương âm thầm tri ân và giữ gìn ký ức vượt biển. Tượng đài thuyền nhân số 11, Ottawa, Ontario. Tượng đài đầu tiên trên thế giới. Ngày 30 tháng 4 năm 1995, Liên hội người Việt tị nạn tại Ottawa, thủ đô Canada, đã long trọng khánh thành đài tưởng niệm thuyền nhân Việt Nam. Lồng lộng giữa trời là hình tượng một bà mẹ miền Nam với áo bà ba ướt đẫm gió sương, ôm con chạy trốn giữa sóng gió đại dương. Phía sau là dòng chữ tưởng niệm khắc trên nền đá, kèm bản đồ Việt Nam với lá cờ vàng 3 sọc đỏ bao quanh. Tượng đài nằm tại góc đường Somerset và Preston được xem là tượng đài đầu tiên trên thế giới dành riêng cho thuyền nhân Việt Nam. Tượng đài thuyền nhân số 12,
Toronto, Ontario. Tấm bia giữa lòng Mississauga. Ngày 9 tháng 11 năm 2019, cộng đồng người Việt tại Toronto khánh thành đài tưởng niệm thuyền nhân trong khuôn viên thư viện Burnham Thorpe, thành phố Mississauga ngoại ô phía tây Toronto. Cụm tượng là hình ảnh một gia đình đang rời bến, người mẹ che chở con thơ, người cha hướng về phía trước. Những mảnh đá tượng trưng cho thân phận ly tán, trên đó khắc dòng chữ tri ân bằng tiếng Anh và tiếng Việt, tưởng nhớ những người đã bỏ mình trên hành trình tìm tự do. Hàng năm, lễ tưởng niệm được tổ chức vào cuối tháng 4, nơi thế hệ trẻ được nghe kể lại hành trình của cha mẹ mình. Tượng đài là ấn tích lịch sử và tâm linh để người Việt các thế hệ về sau và người dân Canada cùng các sắc dân khác hiểu rõ thảm trạng thuyền nhân khiến người Việt đã phải sống tha hương tại Canada cũng như khắp nơi trên thế giới. Tượng đài thuyền nhân số 13. Montreal, Quebec. Gió lạnh gợi sóng xưa. Ở thành phố mang đậm bản sắc Pháp, ngày 21 tháng 6 năm 2008, cộng đồng người Việt Quebec đã tổ chức lễ khánh thành đài tưởng niệm chiến sĩ và tưởng niệm thuyền nhân Việt Nam trong khuôn viên nghĩa trang Montreal. Tượng đài gồm 3 phần liền nhau, bên trái là quốc kỳ Việt Nam Cộng Hòa, trung tâm là tượng chiến sĩ cầm súng với thế ngồi phảng phất tượng thương tiếc, và bên phải là chiếc thuyền nhỏ giữa biển khơi. Đặt bên dòng sông Saint Lawrence, nơi người Việt từng bắt đầu cuộc đời mới, tượng đài như một nén hương gửi về ký ức. Mỗi dịp tháng 4, người Việt mang nhang đèn đến đó, khóc cho người không mộ. Tượng đài thuyền nhân số 14. Calgary, Alberta, công viên hành trình tìm tự do. Khánh thành ngày 1 tháng 7 năm 2022, công viên hành trình tìm tự do và tượng đài thuyền nhân Việt Nam là di tích nhân đạo được chính quyền công nhận. Tượng đồng mô phỏng gia đình trên chiếc ghe, người cha giơ tay gọi tương lai, bên vợ con đang run rẩy trước sóng dữ. Giữa công viên là bồn hoa hình chữ S tượng trưng Việt Nam, bên cạnh hàng cột cờ mang quốc kỳ Canada và cờ vàng Việt Nam Cộng Hòa. Dưới chân tượng là hàng chữ lớn, Merci Canada, Thank you Canada, cùng dòng tưởng niệm, tưởng nhớ những thuyền nhân Việt Nam đã bỏ mình trên đường tìm tự do, thoát ách cộng sản. Tượng đài thuyền nhân số 15. Vancouver, British Columbia. Quà tặng cho thành phố cảng tháng 10 năm 2017, cộng đồng người Việt tại Vancouver khánh thành tượng đài thuyền nhân tại công viên Macaulay, khu Little Sài Gòn. Tác phẩm khắc họa một gia đình Việt cha, mẹ và con trên hành trình vượt biển tìm tự do. Tượng đài là món quà tri ân thành phố đã cưu mang người Việt, đồng thời gợi nhắc hơn 60.000 thuyền nhân từng đến bờ bến Canada sau năm 1975. Phần 3. Úc Đại Lợi. Những dòng chữ khắc giữa miền nắng cháy. Úc, với đường bờ biển dài và chính sách cởi mở thời hậu chiến, đã đón nhận hàng chục ngàn thuyền nhân Việt Nam trong những năm cuối thập niên 1970, đầu thập niên 1980. Dưới cái nắng gay gắt của Nam bán cầu, các tượng đài được dựng lên như những dấu khắc không phai của một chặng đường sinh tử. Tượng đài thuyền nhân số 16. Sydney, New South Wales, Cabramatta và quảng trường ký ức. Tượng đài thuyền nhân Việt Nam được khánh thành ngày 4 tháng 11 năm 2011 tại Sài Gòn Place, khu vực Bankstown, trung tâm sinh hoạt lớn của người Việt ở Sydney. Tác phẩm điêu khắc bằng đồng, nặng hơn 3 tấn, dài 3 mét, do nghệ sĩ Terence Plowright thực hiện. Con thuyền vượt sóng mang theo 3 thế hệ, cặp vợ chồng trẻ ôm con nhỏ và cặp vợ chồng già phía sau. Mũi thuyền ngẩng cao giữa phong ba, tượng trưng cho tinh thần bất khuất. Tượng đài đặt trên bệ tròn, xung quanh là các tấm bia khắc chữ tưởng niệm bằng tiếng Việt và tiếng Anh. Tượng đài không chỉ là nơi tưởng niệm những người đã hy sinh trên hành trình vượt biển mà còn là biểu tượng của lòng biết ơn đối với nước Úc đã cưu mang người tị nạn Việt Nam. Đây cũng là nơi tổ chức các lễ tưởng niệm hàng năm, thu hút đông đảo cộng đồng người Việt và người dân địa phương tham dự. Tượng đài thuyền nhân số 17. Melbourne, Victoria, công trình đầu tiên tại Úc. Tượng đài thuyền nhân đầu tiên của người Việt tại Úc được dựng tại công viên Jensen Reserve, đường Farnsworth, vùng Footscray, thành phố Maribyrnong. Khánh thành ngày 21 tháng 6 năm 2008, tượng đài có hình 2 cánh buồm đặt trên bệ đá hình chiếc ghe, tượng trưng cho hành trình vượt biển tìm tự do. Tượng đài không chỉ tưởng nhớ những người đã hy sinh trên biển cả mà còn tri ân người dân và chính phủ Úc đã cưu mang và giúp đỡ người tị nạn Việt Nam trong giai đoạn khó khăn đó. Đây là nơi cộng đồng người Việt tổ chức lễ tưởng niệm hàng năm và truyền cảm hứng cho thế hệ trẻ về giá trị của sự dấn thân và lòng biết ơn đối với đất nước đã cưu mang. Tượng đài thuyền nhân số 18. Brisbane, Queensland, tượng mẹ và con.
Khánh thành ngày 2 tháng 12 năm 2012 tại công viên Captain Box, khu vực Kangaroo Point. Tượng đài mẹ và con đi tìm tự do là tác phẩm của nghệ sĩ Philip Piper-Rice. Hình ảnh người mẹ dắt tay con trai, tay kia giơ lên hướng về chim trời, như vẫy gọi tự do. Tượng đặt ra hướng sông, gần nơi từng đón nhiều người nhập cư đến Úc. Trên bệ tượng có khắc dòng chữ tưởng niệm để tưởng nhớ hàng trăm ngàn thuyền nhân Việt Nam đã bỏ mạng trên biển trong hành trình tìm kiếm tự do từ năm 1975 đến năm 1995. Với lòng biết ơn, vào giờ phút chúng tôi cần nhất các bạn đã ở đó. Chúng tôi cảm ơn nước Úc. Nhân số 19. Adelaide Nam Úc, thiếu nữ và chòm sao. Tượng đài thuyền nhân Việt Nam tại công viên Caraguira, Bắc 12, bên bờ sông Torrens, được khánh thành ngày 7 tháng 2 năm 2021. Tượng khắc họa thiếu nữ Việt Nam mặc áo dài đứng hướng mặt nhìn về con thuyền, giơ tay về ngọn hải đăng gần đó như một khát vọng được vươn tới. Bên chiếc thuyền đá dài 4,1 mét, nặng 4,5 tấn, một cậu bé quỳ thả 6 bông sen đồng xếp theo chòm sao nam thập tự dẫn đường. Trên bệ tượng khắc 4 chữ, tự do, tương lai, kiên cường, biết ơn. Đây là biểu tượng sống động của tri ân và ký ức không chỉ với người Việt, mà cả cư dân xứ Úc. Tuy tượng đài thuyền nhân Việt Nam tại Nam Úc được xây dựng sau hết so với các tiểu bang khác trên nước Úc, nhưng ngoài mục đích chính để tưởng niệm những người đã bỏ mình trên những hành trình vượt biển, còn để tri ân sâu sắc đến đất nước và người dân Úc đại lợi đã đón nhận người Việt tị nạn. Tượng đài này sẽ là một chứng tích cụ thể lưu truyền cho các thế hệ mai sau người Úc và các cộng đồng sắc tộc. Bạn sẽ hiểu được giai đoạn lịch sử, giá trị của tự do và hiểu rõ hơn nguyên nhân tại sao người Việt đã đến định cư tại Úc Châu này. Tượng đài thuyền nhân số 20. Perth, Tây Úc, công viên tự do. Khánh thành ngày 27 tháng 10 năm 2013 tại Westgate Reserve, khu Highgate. Tượng đài là tác phẩm thép cao 5,5 mét do nữ điêu khắc gia Coran Lowry thực hiện. Hình tượng con thuyền nhỏ nghiêng trên làn sóng cao thể hiện sự mong manh và hiểm nguy. Được cộng đồng gọi thân mật là công viên tự do, nơi đây trở thành địa điểm tưởng niệm thầm lặng. Tượng đài cũng là lời cảm ơn sâu sắc từ cộng đồng người Việt đối với nước Úc quốc gia đã giang tay cưu mang họ trong những ngày tối tăm nhất. Phần 4. Châu Âu. Nén hương giữa lòng lạnh xứ người. Châu Âu, với khí hậu lạnh và bề dày văn hóa cổ kính, cũng là nơi cưu mang một phần thuyền nhân Việt Nam. Dù số lượng không đông đảo như ở Mỹ hay Úc, nhưng nơi đây vẫn có những tượng đài thầm lặng như những nén hương giữa gió bấc, để tưởng nhớ một đoạn lịch sử chưa từng nguôi ngoai. Tượng đài thuyền nhân số 21. Hamburg, Đức Quốc. Ghi ơn tàu Cap Anamur. Ngày 12 tháng 9 năm 2009, đài tưởng niệm thuyền nhân được dựng ngay tại cảng Hamburg nơi các tàu kép Anamur từng xuất phát để cứu vớt hơn 11.300 thuyền nhân Việt Nam. Tượng đài là một quyển sách bằng đồng đặt trên cột đá hoa cương, viết bằng 3 thứ tiếng, tri ân tiến sĩ Rupert Nurdet và những người Đức nhân đạo. Bên cạnh có 2 con sư tử đá trắng, biểu tượng văn hóa Á Đông. Tấm bảng ghi, tưởng niệm các đồng hương tị nạn cộng sản đã bỏ mình trên đường tìm tự do. Tượng đài thuyền nhân số 22. Hamburg, Đức Quốc. Bia tưởng niệm tại nghĩa trang Ozendorf. Ngày 14 tháng 10 năm 2006, cộng đồng người Việt khánh thành bia tưởng niệm tại nghĩa trang Ozendorf, Hamburg. Hình tượng chiếc thuyền đá được nâng đỡ bằng một bàn tay biểu trưng cho lòng nhân đạo. Trên bia có dòng chữ bằng tiếng Đức, Anh và Việt, tưởng niệm những người Việt Nam đã bỏ mình trên đường vượt biển tìm tự do. Cảm ơn nhân dân Đức và thành phố Hamburg đã cứu giúp và cứu mang người tị nạn Việt Nam. Tượng đài thuyền nhân số 23. Troisdorf, Đức Quốc. Con thuyền thật kể chuyện vượt biển. Ngày 12 tháng 5 năm 2018, tại Troisdorf, gần thành phố Bonn, một chiếc thuyền gỗ thật từng chở 52 người vượt biển vào tháng 4 năm 1984, được dựng làm tượng đài. Thuyền được tàu kép Anamur cứu và nay trở thành biểu tượng sống động để tưởng niệm hành trình sinh tử và lòng biết ơn đối với tổ chức kép Anamur, ông Rupert Nurdet và chính phủ Đức. Tượng đài thuyền nhân số 24. Évry, Pháp Quốc. Trong khuôn viên chùa Khánh Anh. Khánh thành ngày 2 tháng 11 năm 2008, tượng đài thuyền nhân trong khuôn viên chùa Khánh Anh, ngoại ô Paris. Đài tưởng niệm là nơi cộng đồng Phật tử tưởng nhớ người đã khuất. Được khởi công từ năm 2003, tượng đài mang đậm nét trang nghiêm và thiêng liêng. Tượng đài thuyền nhân số 25. Bussy Saint-Georges, Pháp Quốc. Bùng binh Sài Gòn. Ngày 12 tháng 9 năm 2010, đài tưởng niệm niềm mơ ước của mẹ, được khánh thành tại Bussy,
một thành phố cách Paris khoảng 30 cây số. Vị trí chính xác của tượng đài là ngã tư trong trung tâm thành phố, giữa một khoảng đất tròn có tấm bảng bùng binh Sài Gòn. Bức tượng đồng do điêu khắc gia Vũ Đình Lâm thực hiện, người mẹ bồng con hướng về trời cao, vạt áo tứ thân bay ngược về phía sau như cánh buồm, hai tay bồng con đưa lên cao với ý nghĩa hướng về tương lai trong ánh sáng tự do, gợi niềm hy vọng và sự hồi sinh. Đó là tương lai của giới trẻ Việt Nam, của đất nước Việt Nam, là được hưởng không khí tự do trong lành, đó là ước muốn của nhà điêu khắc Vũ Đình Lâm. Đó là niềm mơ ước của mẹ, mang dáng vấp sự tích văn hóa Việt Nam. Trên bệ đá có dòng chữ, tri ân đất tiếp cư Pháp, nước của nhân quyền, tưởng niệm thuyền nhân Việt Nam tử nạn từ 1975. Tượng đài thuyền nhân số 26. Liège, Vương quốc Bỉ. Dấu khắc trong lòng cộng đồng nhỏ. Ngày 30 tháng 6 năm 2006, bia đá tưởng niệm được dựng tại công viên Da Veroa, trung tâm thành phố. Hình ảnh chiếc thuyền đầy người chồng trên sóng khắc sâu vào tâm trí. Dòng chữ bằng Pháp ngữ khắc ghi lời của một cộng đồng nhỏ nhưng gắn kết tưởng niệm cuộc ra đi của những thuyền nhân trên thế giới 1975-2005. Người Việt tị nạn chân thành cảm ơn thành phố, cảm ơn nước Bỉ và các nước tiếp cư đã giúp cho chúng tôi được sống hạnh phúc trong hòa bình, tự do và dân chủ. Chúng tôi sẽ mãi mãi không quên quê hương Việt Nam, mảnh đất ngàn đời của tổ tiên để lại. Tượng đài thuyền nhân số 27. An Hòa Lan. Trong khuôn viên chùa Vạn Hạnh. Khánh thành ngày 30 tháng 4 năm 2016, tượng đài được đặt trong khuôn viên chùa Vạn Hạnh, thị xã An Mia, tỉnh Flevoland. Tác phẩm khắc họa hình ảnh một gia đình người Việt trên chiếc thuyền nhỏ, tượng trưng cho hành trình vượt biển đầy gian nan. Bên cạnh tượng đài là bia đá khắc dòng chữ tưởng niệm bằng tiếng Việt và tiếng Hòa Lan, bày tỏ lòng biết ơn đối với chính phủ và nhân dân Hòa Lan đã cưu mang người tị nạn Việt Nam. Bà Lee Kron, người vẽ mẫu và điêu khắc tượng trên đài, giải thích con tàu rỉ sét bị mất phần đuôi, tượng trưng cho một nửa còn lại quê nhà, cũng có thể đã nằm sâu dưới biển. Chiếc thang dây với hai móc đưa lên trời, biểu tượng của niềm hy vọng đã thành sự thật. Suối nước chảy cuồn cuộn, tượng trưng cho những đợt sóng biển. Còn khối đá rêu phong, gói ghém ý nghĩa thời gian khá dài từ khi bắt đầu đến ngày khánh thành đài tưởng niệm. Tượng đài thuyền nhân số 28. Geneva, Thụy Sĩ. Bia đá cẩm thạch giữa công viên thanh tịnh. Ngày 9 tháng 2 năm 2006, bia tưởng niệm được đặt trong công viên Château-Pictet, gần trụ sở Liên Hiệp Quốc. Do sự kiện bia tưởng niệm tại Nam Dương và Mã Lai đã bị phá bỏ theo yêu cầu của nhà nước Cộng sản Việt Nam một năm trước, tấm bia ở Geneva giữ lại hình thức của hai tấm bia này, được làm bằng đá cẩm thạch đen và những dòng chữ sau đây đã được khắc trên hai mặt tiếng Pháp và Anh, tưởng niệm cuộc ra đi của những thuyền nhân trên thế giới 1975-2005. Người Việt tị nạn chân thành cảm ơn Thụy Sĩ và các nước tiếp cư đã giúp cho chúng tôi được sống hạnh phúc trong hòa bình, tự do và dân chủ. Chúng tôi sẽ mãi mãi không quên quê hương Việt Nam, mảnh đất ngàn đời của tổ tiên để lại. Tấm bia được đặt trên một khung sỏi hình chiếc ghe, những viên sỏi to tượng trưng cho sóng biển, tấm bia tượng trưng cho cánh buồm và cây tùng là cột buồm. Cây tùng còn tượng trưng cho những người trẻ Việt Nam và Thụy Sĩ có gốc rễ ở nước này, sẽ mãi mãi không quên những người đã chết vì lý tưởng tự do. Và thảm trạng này chính là khởi điểm của sự hình thành của cộng đồng người Việt tại Thụy Sĩ, một cộng đồng góp phần không nhỏ vào sự phát triển của đất nước này. Tượng đài thuyền nhân số 29. Oslo, Na Uy. Hoa biển giữa bảo tàng hàng hải. Na Uy là vương quốc của dầu hỏa và thương thuyền. Các tàu chở dầu thường có những hải trình trên Biển Đông. Nhờ vậy mà nhiều người Việt vượt biển được họ cứu vớt, đưa vào Singapore, Nhật Bản rồi đưa thẳng về định cư ở Na Uy. Ở cái đất nước Bắc Âu chưa có đến 5 triệu dân này lại là nơi nồng ấm nhất của lòng nhân đạo, đã mở rộng vòng tay đón nhận và tận tình chăm sóc cho gần 20.000 người tị nạn Việt Nam, thuyền nhân và đoàn tụ. Ngày 13 tháng 6 năm 2015, cộng đồng người Việt trao tặng tượng hoa biển cho chính phủ và người dân Na Uy, đặc biệt là những vị thuyền trưởng đã từng cứu vớt và giúp đỡ thuyền nhân Việt Nam, đặt tại khuôn viên Bảo tàng Hàng hải Na Uy. Hình tượng hoa biển, do nhà điêu khắc Thor Sang Bok thực hiện bằng loại thép đặc biệt, đặt trên chân đế giàn khoan dầu cũ, hướng ra biển, như lời tưởng nhớ những vong linh chưa bao giờ cập bến. Tượng đài thuyền nhân số 30. Lrenskop, Na Uy. Cứu vớt đến bờ tự do. Ngày 4 tháng 9 năm 2021, một tượng đài thứ hai được khánh thành tại Lrenskop, ngoại ô, thủ đô của Na Uy.
Tượng đài cứu vớt đến bờ tự do mang chú đề mẹ và còn là một công trình tâm huyết của cộng đồng. Nữ điêu khắc gia Hilde Rodeler phát biểu, bức tượng tiêu biểu bà mẹ cõng đứa con sau lưng, hai tay bám chặt chiếc thang dây để cố leo lên tới bon tàu, khi phía dưới chân thang là nhiều ngọn sóng cuồn cuộn, nếu chậm chân tiếp cứu nó sẽ nuốt chửng cả hai mẹ con. Nguồn cảm hứng của tôi bắt nguồn từ những tấm ảnh thuyền nhân trên những chiếc ghe nhỏ bé mong manh đã bỏ mình trên biển cả, hoặc chấp nhận những rủi ro vì bão tố, vì hải tặc, vì đói khát, để bằng mọi giá kịp tới bến bờ tự do. Phần 5. Châu Á. Những mảnh đất dừng chân. Ở châu Á, nơi gần nhất với Việt Nam, những trại tị nạn từng là điểm dừng chân tạm thời cho hàng trăm ngàn người vượt biển. Dù phần lớn các trại đã đóng cửa, một số tượng đài và bia tưởng niệm vẫn còn sót lại như những chứng tích cuối cùng về cuộc ra đi âm thầm nhưng bi hùng. Tượng đài thuyền nhân số 31. Đảo Ga Lăng, Nam Dương. Nghĩa trang giữa rừng hoang. Từng là nơi cư trú tạm thời của hơn 250.000 người Việt, Khmer và Lào từ 1979 đến đầu thập niên 1990, trại tị nạn Ga Lăng nay trở thành di tích lịch sử. Trong khuôn viên trại cũ là một nghĩa trang chôn cất hàng trăm thuyền nhân chết trên đảo hoặc được vớt xác từ biển khơi. Tấm bia tưởng niệm được khắc bằng 6 ngôn ngữ, ghi dòng chữ, tưởng niệm đồng bào đã tử nạn trên đường vượt biển tìm tự do. Đây là nơi hành hương đầy xúc động đối với cộng đồng người Việt và Đông Nam Á từng trải qua hành trình vượt biển sau 1975. Tượng đài thuyền nhân số 32. Ba Tang, Phi Luật Tân. Chiếc thuyền Phú Khang. Trại Ba Tang từng tiếp nhận hàng chục ngàn người Việt từ năm 1979 đến đầu thập niên 1990. Sau khi đóng cửa, một khu tưởng niệm được giữ lại, gồm nghĩa trang, nhà nguyện và bảo tàng lưu giữ con thuyền Phú Khang từng chở gần 100 người vượt biển thành công từ Việt Nam sang Philippines năm 1980. Chiếc thuyền được giữ nguyên hiện trạng và bảo quản như một chứng tích sống động về hành trình vượt biển tìm tự do của người Việt. Tượng đài thuyền nhân số 33. Himeji, Nhật Bản. Bia tri ân thủy thủ Nhật. Tại công viên tưởng niệm Nishinkoku Sai Center, thành phố Himeji, tỉnh Higo, bia tri ân cứu trợ người tị nạn được dựng lên để cảm ơn chính phủ và nhân dân Nhật Bản, cũng như các thủy thủ đoàn đã bất chấp những áp lực ngoại giao để cứu vớt hàng ngàn thuyền nhân Việt Nam trên Biển Đông từ cuối thập niên 1970 đến giữa thập niên 1980. Bia đá mang dòng chữ tiếng Việt đơn giản mà chân thành, cộng đồng người tị nạn Việt Nam. Khu tưởng niệm vẫn được bảo quản tốt và là nơi tổ chức lễ tri ân nhỏ hàng năm của cộng đồng người Việt tại Nhật. Đây là bia đá chính thức và duy nhất tại Nhật Bản ghi công cứu giúp thuyền nhân Việt Nam sau 1975. Tượng đài thuyền nhân số 34. Đảo Kokra, Thái Lan. Đảo Sọ Người. Hòn đảo biệt lập ngoài khơi tỉnh Nakhon Si Thammarat, miền Nam Thái Lan, tọa lạc ở vịnh Thái Lan, cách đất liền khoảng 50 km, từng là nơi tạm trú bất đắc dĩ của nhiều thuyền nhân Việt bị trôi dạt, không vào được đất liền trong những năm 1979-1981. Không có cao ủy tị nạn Liên Hợp Quốc, không có lực lượng bảo vệ, nơi đây từng xảy ra những vụ hãm hiếp, tra tấn, giết người hàng loạt, chủ yếu nạn nhân là phụ nữ và trẻ em. Theo các nhân chứng, hơn 100 người đã chết, nhiều người bị chôn tập thể hoặc mất tích không dấu vết. Một tấm bia nhỏ gắn trên một tảng đá lớn đặt trong rừng, được khắc thủ công bằng tiếng Việt và tiếng Thái. Phía trước bia có những viên đá trắng xếp thành vòng tưởng niệm như một hình thức cúng tế. Đây là một trong những nơi ít người biết nhưng rất thiêng liêng, được ví như hố đèn ký ức của cuộc vượt biển Việt Nam. Do vị trí biệt lập và nhạy cảm chính trị, nơi này không được phép dựng bia quy mô và không thể tổ chức lễ tưởng niệm công khai. Tuy nhiên, nhiều nhóm người Việt sống sót vẫn âm thầm quay về thắp nhang cho đồng bào xấu số và dựng lên bia tưởng niệm này. Tượng đài thuyền nhân số 35. Đảo Bulukuku, Nam Dương. Hòn đảo cấm quay về. Từng là trại tị nạn do Cao ủy tị nạn Liên Hợp Quốc điều hành, đảo Kuku là nơi dừng chân cuối cùng của nhiều thuyền nhân trong những năm 1979-1986. Rất nhiều người đã chết vì đói, bệnh, hải tặc hoặc đắm tàu trong vùng biển hiểm trở quanh Anam Bass trước khi đến được trại. Năm 2011, chính quyền địa phương đã khởi công trên đảo Kuku xây tượng đài tưởng niệm thuyền nhân Việt Nam với dòng chữ bằng Anh ngữ để tưởng nhớ hàng thuyền nhân Việt Nam chết trong khu vực Anam Bass 1979-1986. Tượng đài tưởng niệm dựng cảnh sát một chiếc thuyền thật, như một chứng tích lịch sử không lời. Kể từ năm 2000, đảo Kuku trở thành vùng cấm tiếp cận với người Việt.
Chính quyền Indonesia hạn chế người Việt quay lại viếng mộ hay dựng thêm bia tưởng niệm, có thể do áp lực ngoại giao. Một số lần hành hương lén của người Việt hải ngoại vẫn được tổ chức trong thầm lặng. Tượng đài thuyền nhân số 36. Đảo Galang, Nam Dương và đảo Pulau Bidong, Mã Lai đã từng có và đã bị phá bỏ. Tháng 3 năm 2005, nhân dịp kỷ niệm 30 năm làn sóng người Việt vượt biển tìm tự do sau biến cố 30 tháng 4 1975. Cộng đồng người Việt hải ngoại dựng 2 bia tưởng niệm tại 2 cựu trại tị nạn lớn nhất Đông Nam Á là Pulau Bidong thuộc Mã Lai và Galang trên đảo Ba Tan, thuộc Nam Dương. Sau khi các trại đóng cửa, hòn đảo trở lại hoang vu. Nhưng linh hồn người Việt vẫn ở lại đó, với hơn 300 ngôi mộ nằm lại nơi đây. Họ đã dựng 2 bia tưởng niệm, một trắng, một đen, bằng bê tông cốt sắt, cao 1 thước, ngang 70 cm. Bia trắng là bia tri ân dành cho Cao ủy tị nạn Liên Hiệp Quốc, Hội Hồng Thập Tự, các tổ chức quốc tế và quốc gia tiếp cư. Bia đen là bia tưởng niệm với dòng chữ, tưởng niệm hàng trăm ngàn người Việt Nam đã bỏ mình trên đường tìm tự do, 1975-1996. Dù họ chết vì đói khát, vì bị hãm hiếp, vì kiệt sức, hay vì bất cứ lý do nào khác, chúng ta hãy cùng cầu nguyện để họ được an nghỉ cõi vĩnh hằng. Sự hy sinh của họ sẽ không bao giờ bị lãng quên. Tuy nhiên, chỉ vài tháng sau khi được dựng lên, cả 2 tấm bia đều bị tháo dỡ. Tháng 5 năm 2005, bia tại Galang bị phá bỏ. Tháng 11 năm 2005, bia tại Pulau Bidong cũng bị dỡ bỏ. Theo báo Jakarta Post ngày 20 tháng 6 năm 2005, việc dỡ bia là do yêu cầu từ chính quyền Việt Nam vì không hài lòng với nội dung khắc trên văn bia. Đặc biệt là cụm từ tìm tự do và các chi tiết nêu rõ nguyên nhân tử vong của thuyền nhân. Phần kết, khoảng trống giữa lòng dân tộc. Khắp Nam Châu, người Việt lưu vong đã dựng nên ít nhất 36 tượng đài và bia tưởng niệm để ghi dấu hành trình vượt biển tìm tự do. Đó là nơi để khóc, để kể lại cho con cháu nghe và để nhắc nhở rằng tự do không bao giờ miễn phí. Không phải để kể công, mà để giữ ký ức. Không phải để nhắc lại quá khứ, mà để người sau đừng quên. Thế nhưng, tại Việt Nam, nơi bắt đầu của mọi cuộc ra đi, nơi xuất phát của hàng ngàn ghe thuyền lớn nhỏ, nơi từng nghe tiếng khóc tiễn người ra biển, lại chưa có lấy một tượng đài nào. Không một dòng chữ, không một khối đá, không một nơi tưởng niệm công khai để thắp nén nhang cho những linh hồn đã vùi sâu dưới đáy Biển Đông. Phải chăng vì nỗi đau ấy chưa bao giờ được gọi tên? Hay vì vết chia rẽ vẫn còn phủ bóng trên từng con chữ? Chỗ trống đó là vết nứt trong trí nhớ tập thể, là khoảng lặng giữa những người ra đi và những người ở lại, là một chương sử chưa từng được ghi trọn tại quê hương. Đến khi nào, giữa lòng Sài Gòn, tại bến Nhà Rồng hay dọc bãi biển Phú Quốc, Hải Phòng, sẽ có một tượng đài thuyền nhân được dựng lên? Không để oán trách, mà để tưởng niệm. Không để chia rẽ, mà để chữa lành. Không để lên án quá khứ, mà để ôm lấy những mất mát chưa từng được thừa nhận. Bởi một dân tộc không thể bước vào tương lai nếu cứ ngoảnh mặt với quá khứ.